Hello, chào tất cả mọi người, mình là Hợp Matthew Mai. Trong video ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ với tất cả mọi người cái tình hình chung ở cái thị trường bất động sản thành phố Calgary, và mình sẽ cho các bạn coi những cái thông số cụ thể để từ đó thì các bạn cũng có thể đưa ra những cái nhận định riêng của bản thân bạn về cái thị trường bất động sản ở Calgary này nó như thế nào ha. Trên cái màn hình hiện tại của mình là tình hình cái listing và cái số lượng nhà bán ra từ đầu tháng 9 đến bây giờ, tức là trong vòng tháng 9 này thôi. Trước khi mình đi sâu vô những cái thông số này thì mình phải giải thích với tất cả mọi người những cái thông số này nó có ý nghĩa như thế nào đã, để mọi người đọc thì mọi người có thể hiểu được ha. Đầu tiên các bạn coi là cái listing inventory, nghĩa là có bao nhiêu nhà mà đang có mặt trên thị trường hiện tại Chẳng hạn như ở đây các bạn có thể thấy là ở cái mục apartment là căn hộ thì nó có tổng cộng là có 1216 cái listing, và cái số lượng apartment bán ra cho đến thời điểm ngày này của tháng 9 là 456. Các bạn nhìn cái mục listing inventory thì các bạn có thể thấy là cái nhà detached tức là nhà single home thì vẫn là có cái lượng listing nhiều nhất là hơn 2.000 căn, duplex thì là 18, townhouse là 494, semi-detached là 351. Như vậy tổng cái listing hiện có ở trên cái thị trường Calgary ở tất cả mọi thể loại nhà là 4.129. Rồi cái thứ hai là cái một số nhà bán ra ở cái thời điểm hiện tại. Căn hộ thì có 456 căn bán ra ở trong tháng 9, detached 961 căn, duplex 5 căn, townhouse 322 căn, semi-detached 143 căn, và tổng số lượng bán ra ở tháng 9 này là 1.887 căn. Ở cái mục dưới cùng các bạn có thể thấy là tháng 8 này. Tháng 8 thì tổng số lượng căn bán ra là 2.140. Như vậy thì mình nghĩ là cái con số của tháng 9 này nó cũng sẽ tương đương với con số của tháng 8 thôi. Rồi cái này là số lượng sale year over year, tức là nó căn cứ với cùng kỳ năm ngoái ở cái tháng 9 này thì cái số lượng bán ra là bao nhiêu. Thì so với cùng kỳ năm ngoái thì cái số lượng apartment bán ra là nhiều hơn 58.89%, detached 1.48%, duplex là 25%. Rồi cái average sold price, đây là cái giá trung bình đây. Ví dụ như căn hộ giá trung bình bán ra là 315.000, detached 640, duplex 664, townhouse là 352, semi-detached là 517. Rồi cái mục tiếp theo là cái giá của cùng kỳ so với năm ngoái thì căn hộ là tăng 18.82%, detached là tăng 10.43%, duplex hơi giảm 1.12%, townhouse là tăng 10%, semi-detached là tăng 9.71%. Cái mục cuối cùng là cái mục absorption rate. Cái mục này hay còn gọi là cái mục monthly inventory để mà giải thích thêm một chút về cái absorption rate hay là cái monthly inventory nó có ý nghĩa như thế nào ha. Mình giả dụ ở thời điểm hiện tại một ngày các bạn uống 2 bịch sữa, và trong cái tủ lạnh của các bạn hiện tại chỉ có 10 bịch sữa thôi thì trong vòng 5 ngày thì các bạn sẽ uống hết 10 bịch sữa đó. Còn nếu trong tủ lạnh của các bạn có 20 bịch sữa thì các bạn phải cần 10 ngày các bạn muốn uống hết 20 bịch sữa đó. Thì cái absorption rate chính là như vậy. Nếu các bạn thấy absorption rate là 2.0 thì tức là thì cần 2 tháng để bán hết tất cả các số nhà hiện tại có mặt trên thị trường. Như vậy thì cái absorption rate càng thấp thì có nghĩa là cái lượng nhà nó bán ra đang rất là nhanh. Còn cái lượng absorption rate mà nó càng lớn thì có nghĩa là cái lượng listing trên thị trường nó có rất là nhiều, và nó nhiều hơn hẳn cái số lượng nhà đang bán ra. Cho nên là nếu mà cái absorption rate càng thấp tức là nó đang hướng về cái seller market. Còn cái absorption rate này nó càng cao thì nó đang hướng về buyer market. Thường ở cái thị trường mà seller market thì absorption rate là tầm dưới 2.5. Còn từ 2.5 đến 3.5 thì thường đó là ở cái balance market. Và từ 3.5 trở lên thì đó chính là ở cái thị trường buyer market. Ví dụ như con số 2.67 này đâu ra? 2.67 này tức là trong vòng 2.67 tháng này với cái mức độ mà người ta bán nhà đó ở thời điểm hiện tại thì cái số lượng căn 1.216 này sẽ bán hết trong vòng 2.67 tháng. Tương tự như vậy các bạn thấy 2.13 tức là trong vòng tầm hơn 2 tháng nữa, với cái số lượng bán ra ở thời điểm hiện tại thì cái số lượng nhà này 2050 căn detached sẽ được bán hết trong vòng hơn 2 tháng. Thì cái monthly inventory hay là cái absorption rate này nó cho các bạn biết là cái loại nhà nào đang được bán ra nhanh nhất ở thời điểm hiện tại này. Cái con số này càng nhỏ tức là nhà đó ở trên thị trường càng ngắn lại. Các bạn nhìn cái mục này các bạn có thể thấy là townhouse là cái nhà mà có cái lượng absorption rate thấp nhất, tức là townhouse bán ra nhanh nhất ở trong vòng tháng 9 này. Cái hồi đỉnh điểm nhà ở Calgary là hồi tháng 2 thì cái absorption rate này nó chỉ ở mức là dưới 1 tháng. Ở thời điểm hiện tại với cái monthly inventory hay là cái absorption rate này nó vẫn ở mức như là 2.13 so với nhà detached, hoặc đối với townhouse chỉ có 1.53 thôi thì nhà ở trên thị trường nó bán ra vẫn rất là nhanh. Và nếu mà các bạn đang thực sự là bạn đi viết offer và các bạn actively là các bạn kiếm nhà ở thành phố Calgary này thì các bạn cũng biết là nếu cái căn nhà nào bây giờ mà nó đưa giá hợp lý nghĩa là nó căn cứ vào cái comparable mà ở thời điểm hiện tại chứ còn nếu mà seller người ta list nhà như cái giá vào tháng 2 thì mình không nói.
Nhưng mà nếu người ta list nhà một cách hợp lý, đúng giá ở thị trường ở thời điểm hiện tại, và căn nhà nó nhìn nói chung là sạch sẽ ok, thì các bạn biết là nhà bán rất là nhanh, trong vòng 1-2 ngày là bán được liền. Mình đi viết offer liên tục cỡ trong vòng 2 tuần nay trong tháng 9 này á, cảm nhận rất là rõ luôn. Có rất nhiều căn là đăng lên 1-2 ngày là bán được nhanh. Một điểm nữa mình muốn nói là những cái con số trên cái bảng này á, là nó bao gồm toàn thể carry và nó bao gồm mọi phân khúc giá cả nữa. Nếu mà cái nhà mà 800.000 trở lên ở thời điểm hiện tại ở carry á, thì cái absorption rate này á, nó sẽ cao hơn, nó sẽ ở trên thị trường lâu hơn. Còn cái nhà nào single home mà chỉ tầm dưới 400 á, thì bán cực kỳ nhanh ở carry luôn. Nhà single home ở bây giờ mà dưới 400 á, mà nó chỉ cần sạch thôi, không cần fancy, nó chỉ cần sạch vô người ta ở được á, là bán cực kỳ nhanh ở carry. Rồi để mình cho các bạn coi thêm một bảng này, nó thống kê. Ví dụ như mình chọn này, cái lượng listing data, mình chọn cái giá là từ 300 tới 500 ngàn thôi, để mình coi là cái lượng inventory này nó có nhiều trên thị trường không. Ở một detached là có tổng cộng là 382, và cái lượng inventory rất là thấp luôn, 1.26. Cái lượng inventory này là hoàn toàn là seller market. Inventory mà chỉ hơn 1 tháng thôi á, là cực kỳ thấp. Townhouse chỉ là 1.42 thôi. Buyer không có nhiều sự lựa chọn ở trong cái phân khúc này, từ 300.000 tới 500.000, có rất là ít nhà ở trong phân khúc này. Thì đó, mình làm một cái video để mình cho các bạn coi là những cái thông số thực sự listing, thông số bán ra nhà ở carry này nó như thế nào. Thì ảnh hưởng của lãi suất tác động rất là lớn đến tới thị trường á. Cho nên là khi mà lãi suất nó tăng như ở thời điểm hiện tại á, thì có rất là nhiều buyer người ta không đủ khả năng để người ta vay được cái số tiền như là trước kia nữa. Nó ảnh hưởng tới cái purchasing power của buyer, và một khi mà nó ảnh hưởng tới sức mua rồi á, thì thường là buyer người ta sẽ mua những cái căn nhà có giá trị thấp hơn, chỉ vừa đủ để người ta ở thôi. Đó lý do là tại sao mà các bạn thấy là nhà townhouse á, bây giờ người ta bán ra rất là nhanh. Đặc biệt là những căn townhouse mà tầm 200.000, 300.000, 400.000 á. Tương tự như vậy á, thì những căn single home mà từ 300.000 tới 500.000 á, như nãy mình nói á, chỉ cần sạch này, vô ở được này, nếu mà basement mà cho thuê được nữa, bán siêu nhanh luôn. Bán gì trong vòng dưới 1 tuần là bán được rồi. Thậm chí là có 4-5 offer trong vòng 1-2 ngày sau khi nó lên market là bình thường. Còn những căn single home á, mà tầm cỡ 600 trở lên vẫn bán nhanh được nếu mà list cái giá hợp lý, nếu mà list ở cái giá market hiện tại. Chứ còn nếu mà list cái giá so với thời điểm tháng 2 á, thì nhà nó sẽ nằm ở trên thị trường lâu hơn. Cái video này là mình nói về tổng thể ở cái thị trường carry. Còn ở mỗi mức giá, ở mỗi cái community á, thì cái thị trường nó lại có những cái đặc điểm khác nhau. Theo dõi channel của mình sẽ làm những cái video khác nhau về cái giá cả thị trường ở mỗi cái community khác nhau ha. Ok, chào tất cả mọi người.